thật là bà rôm trộn thôi mài chiết ở chiết có muốn tiệt luôn ơi muốn ạch đợi tiệt rồi hả làm từ bỏ lỗ rồi hả là bà rôm trộn ôi chui mấy lô ăn kiếm những cái lần chui đang sẵn nhâm tận ảnh gì mà chia ta thôi ôi lần chui lần nhanh lần triệt nhanh rồi hả hả